giữa hai thể loại đó, black and white đó, mà Rachel sẽ thích lựa chọn hướng tới pháp thuật trắng nhiều hơn. Tại vì cô ta muốn đem lại sự lạc quan, sự an bình, sự an lành vào trong cuộc sống này. Vì it's more defensive, right? Tại vì white magic thì nó nghiêng về phòng thủ nhiều hơn. Còn đối với pháp thuật đen á, thì cũng cần thiết cho cuộc sống này, nhưng mà nó nghiêng về sự tấn công. Nhưng mà Rachel sẽ không đụng tới không đụng tới black magic nếu cô ta không bị ép buộc. Chào mừng các bạn đến với Chiêm Tinh Phù Thuỷ cùng Valentine và một người khách mời rất là đặc biệt, my VIP guest. Sư tỷ của Val đang ở Canada cùng Val là cô Rachel. Hiện tại bây giờ là Uyên là không có trên những cái series này, vì Uyên đang kẹt ở Việt Nam. Thì khi mà Val về nhà đó ở Canada đó thì sẵn tiện mời cô Rachel lên nói chuyện với các bạn và cho các bạn một cái surprise, một món quà về những cái tập kế tiếp. Hai tập đầu này mình sẽ nói về mình phải bàn về chuyện về phù thủy đạo một chút xíu ha. Thì đối với Val đó là khi mà mình nói về phù thủy đạo đó, cái chữ phù thủy á của Việt Nam mình á, nó bao quát rất là nhiều. Còn đối với phương Tây á, cái chữ phù thủy á có thể nó có 2-3 dạng, có nhiều dạng, có thể là witch, có thể là Wiccan. Mà nhờ chút nữa Rachel sẽ giải thích cho các bạn là đối với Rachel, những cô của thời hiện đại đó, thì Rachel sẽ thích những cái từ ngữ nào khi mà để mà identify bản thân, hay là để cảm nhận được bản thân về vấn đề tâm linh này. Okay, Rachel, welcome to our podcast. So you're my special guest, my co-anchor. She's in Vietnam, so she cannot be here with us. But we're gonna have the next 14 episodes with you. So this is our first episode to get the audience familiarized with the Western roots of witchcraft, Wiccan. Let's call it whatever it is. Let's call it in a broader term, pagan culture. Okay, so that way we can be inclusive for everything. So my first question for you is, what is a witch or Wiccan? And do you identify yourself as a witch or something else? So a witch is actually a term used in more of a negative way, and it refers more to like Halloween and scary and like people who call other people witches. It's usually in a negative term. I don't use that term for identifying myself. I follow Wicca, and that is a nature-based religion, theology, philosophy, and it's a lot different than what people think. Rachel không có thích cái từ witch, tại vì đối với phương Tây á, cái từ witch á, nó mang cái ý nghĩa nó hơi xấu. Tại vì lịch sử hay về những cái đa số là từ những cái popular culture, những cái văn hóa đại chúng á, thì nó làm cho cái từ witch nó hơi nó không mang ý nghĩa, nó đen tối hơn, nó không có positive, nó không có lạc quan. Đối với Rachel là phù thủy, theo tiếng Việt mình là đúng, nhưng mà theo tiếng Anh á được gọi là Wiccan. Okay, rồi có thể nói là một người đi theo cái hướng, cái lối đi, một cái văn hóa, một cái triết lý, một cái đạo, cái tôn giáo thờ đất mẹ, thờ những cái gì đó rất là nữ tính trong cái thế giới này. Okay, thì nữ tính hóa có thể cũng nó tương tự với đạo mẫu á, của người Việt chúng ta. Okay, so Rachel identified herself as a Wiccan. All right, I identify myself as I don't know, maybe a spiritualist more so than. Yeah, you follow your own path rather than which is very connected putting a label on it. But in Vietnamese, Phù Thủy also mean witches, can be Wiccan, but technically it just means a person who connects to nature, who blow across the water, communicator. Yeah. Like the kind of thing. Yeah. Okay, so, all right. So my second question for you, Rachel, is how did you become a Wiccan? And
do you categorize yourself as a particular type of witches, Wiccan, spiritualist, medium, whatever you identify with? So coming across it was something that answered a lot of questions for me. I grew up in a family that was Christian based, Anglican and Catholic, and I didn't really identify with either one of those two religions. Just there was something missing in that. I didn't really find the connection and for myself. And for me, a big part of that is being female. There isn't really anything in there to tie females to that religion, or even that way of thinking. So I'm gonna just summarize what you're meaning. It's hard to translate word for word, so we're just gonna summarize. Well, it's just the primary of that is ideology is very male based. Yeah. Jesus and God are typically seen as men. Và có hỏi là vì sao mà Rachel hướng tới cái pagan culture này, cái văn hóa đạo mẫu này ở phương Tây. Thì đối với Rachel là một người sinh ra và lớn lên ở một cái đất nước Tây phương. Cái đất nước này nó cái tôn giáo chính thống ở đây là Christianity. Cho nên khi mà Rachel lớn lên á, thì cô ta đã không thấy phù hợp với mình, tại vì những cái tôn giáo đó rất là masculine, rất là patriarchal. Nó đặt trọng tâm vào cái sự mãnh liệt, cái sự mạnh mẽ, cái sự cái order, cái của cái gì rất là nam tính. Cho nên là Rachel không thấy được và không có thể nào connect được, liên kết được với những thứ đó, và cô ta cần cái gì đó nữ tính hóa hơn. Nên Rachel đã hướng tới một cái tôn giáo, một cái triết lý sống nó liên quan tới văn hóa của đạo mẫu của Tây phương. Okay, Rachel. So finding this was actually through a lot of research, looking into different ways people think. And for me, I'm really tied a lot to nature and animals. And I had a friend who was deeply into this, and she said, well, the way you are, you're kind of like how I am, and introduced me to this. So just had to do a lot of my own research too, reading books and asking questions. Rachel bắt đầu bằng một nghiên cứu rất là một cái thời gian rất là dài để mà nghiên cứu, và cũng cần một người guide, một người đưa đường dẫn lối để cho Rachel bước vào cái con đường này. Có thể là thông qua một người bạn, thông qua một người thầy, hay một cái mấu chốt, nhưng mà nó mấu chốt nào đó, một cái mentor chẳng hạn như vậy. Thì đối với Rachel, đó là Rachel một người thấy mình có một cái sự liên kết đặc biệt với đạo mẫu. Nó nghiêng về mẹ tự nhiên, thiên nhiên, và nghiêng về động vật á, như là kết nối với động vật, với thú cưng này, với đa số như vậy. Cho nên Rachel rất là thấy cái đạo mẫu á, rất là phù hợp với cái pagan á, nó rất là phù hợp với Rachel trong cái quá trình cô trưởng thành. How long have you been a Wiccan? Since 18, since before that? Officially about 23, 24 years old. Officially 23. Officially, yeah, officially. Like officially. Okay. But like before then, like I again was looking into things and like, you know. Well, it's like you had a good 20 years, 22 years, same as me, just kind of figure our way through life. Yeah. Okay. Cũng Rachel cũng đã làm Wiccan được hơn 22 năm. Okay. Mà dĩ nhiên là chính thống á, là xuất sư là từ lúc 24 tuổi, 24 tuổi. Mà trước đó Rachel đã bắt đầu cái quá trình này rồi, cái journey này rồi. Okay. So my third question is, what are the common myths and stereotypes
that people associate pagan culture or witchcraft with? There are many, many, many myths and not truthful things that have been said. Like we all eat children and devil worship. We cast spells and curse people, and like those things are not true, obviously. So that's the kind of thing that most people that's from outside are looking in, right? Yeah. Rachel nói và có hỏi rằng là trong cái văn hóa đạo mẫu này đó, người bên ngoài, người ngoại đạo đó, họ nhìn vào, họ có những cái định kiến gì không đối với cái triết lý và cái văn hóa này? Thì Rachel nói là thì triết lý, những cái misunderstanding, những cái định kiến, những cái sự nhầm lẫn đó là phù thủy hay là Wiccan, họ có thể là ăn thịt trẻ em, họ có thể là thờ cúng quỷ Satan, Satan worshipping, right? But Satan is not even part of your religion. No, we don't believe in Satan or devil or anything like that. So can't worship something that we don't believe in. Rachel nói là trong đạo mẫu của Wiccan á, thì không hề có Lucifer, không hề có Satan. Cái nhân vật Lucifer hay Satan đó, quỷ Satan, nó đến từ Christianity, from Christianity, it's not from pagan culture. No. Cho nên là những cái nhầm lẫn đó là một cái rất là sai sót. In pagan religion, we only worship the female representation and the male representation, which is the horn god, and then maybe the god of the moon or something, right? So each individual person or family group will have their own deities that they choose to worship. Some people prefer to worship Greek gods and goddesses or Roman god and goddesses. Some people do choose to stay with worshiping Christian deities as well. Is completely individual, and I think that's where a lot of misunderstandings come from. So it's quite inclusive, and it's quite, quite, you can believe in your own path, basically. Yeah, exactly. You're on your own journey, your own path. And our whole thing is do no harm. Đây là triết lý sống của những người đạo mẫu ở đây, thì đó là họ tin vào cái con đường mình tự đi, nên con đường mình tự độ, mình không thể nào độ cho tất cả mọi người, mình phải tự kiếm một con đường riêng của mình. Và đối với thờ phụng thần thánh á, thì cũng giống như đạo mẫu Việt Nam mình có 12 vị. Thì ở bên này đó thì các bạn có biết là họ không có thể thờ những cái vị thần của văn hóa Hy Lạp cổ, hoặc La Mã, hoặc là những cái văn hóa cổ xưa hơn, hoặc là Celtic, là Ái Nhĩ Lan, Scotland chẳng như vậy. Rồi họ cũng có thể thờ phụng, thậm chí là thờ phụng even Buddhism can be involved in this as well. Thờ phụng như là Phật giáo nè, những cái vị của Phật, hoặc là Bồ Tát, hoặc là thậm chí là những cái vị thần thánh Chúa trong đạo Thiên Chúa giáo luôn. Nó cũng hơi tương tự với đạo Hòa Hảo á, ở Việt Nam á, nếu mà nói về thờ cúng á. Trong những cái episode kế tiếp các bạn sẽ thấy được là có những cái episode mà Val đi ra ngoài với Rachel về với cái shop của The Mystic Bookshop của sư phụ của hai chúng tôi á, thì các bạn sẽ thấy được chúng tôi sẽ khám phá ra nhiều điều thú vị khác trong cái episode, những cái episode kế tiếp ha. Alright, so number 4 for Rachel. What is magic or spell work or witchcraft, and how does it work? So the whole thing with spell work or magic is putting energy, raising energy or power towards a goal. Building in all of that to a single point for that purpose. Okay, Rachel nói là, vào có hỏi là pháp thuật, ở đây mình không dùng chữ ma thuật nhé. Ma thuật is like the word magic for Vietnamese to be turned into two things.
ma thuật, which means, things is like witches do, or even demon have that kind of darkened kind of thing. But Pháp thuật is more dealing with more the lighter side, right? So you can say that ma thuật can be black and Pháp thuật can be white in a way. Yeah, but it's not that simple. But anyway, so vào sẽ dùng chữ Pháp thuật hơn. Và hỏi là Pháp thuật đó, đối với trong cái văn hóa đạo mẫu này thì cái Pháp thuật đó nó hiện hữu như thế nào, nó thành như thế nào. Thì đối với Rachel nói là đây là những cái năng lượng mình tập trung vào một cái mục tiêu nào đó, mục tiêu nào nhất định. It's also there's từ mình build vào mình over. I think you do it like a ritual over time. You believe in it, and it will manifest itself, right? Because the universe will manifest your energy accordingly to what you focus it upon or something. Yeah, intention is everything. You build that intention of positivity and raising that energy. You are essentially manifesting what you are bringing forth. So, Bảo nói là và Rachel đồng ý rằng cái pháp thuật thực sự đó là một cái lễ nghi, một cái nghi thức mình được lặp đi lặp lại, và mình đem cái sự an lành đó, cái sự chúc phúc đó đi vào một cái ước nguyện nào đó để cho cái thế giới này, cái vũ trụ này nó hưởng ứng. Và khi nó hưởng ứng rồi đó, mình có thể mình có thể hiện thực hóa được những cái niềm tin đó vào trong cuộc sống hàng ngày của mình. Okay, the last question for this episode, Rachel, is white magic or black magic? Why? Câu hỏi cuối cùng là giữa pháp thuật trắng và pháp thuật đen khác nhau như thế nào, hoặc là Rachel prefer, hoặc là Rachel thích deal with, hoặc là thích sử dụng cái type nào, cái pháp thuật nào, cái thể loại nào. Okay, Rachel. So I prefer not to work in black magic unless I absolutely have to. It brings so much heavy, negative, dark energy, and I don't like that. I want to clear as much of that away as possible. So I personally choose only to work with white, light, positive energies and spell work to bring forth more positivity in the world. Okay. Rachel giữa hai thể loại đó, black and white đó, mà Rachel sẽ thích lựa chọn hướng tới pháp thuật trắng nhiều hơn, tại vì cô ta muốn đem lại sự lạc quan, sự an bình, sự an lành vào trong cuộc sống này. Vì it's more defensive, right? Tại vì white magic thì nó nghiêng về phòng thủ nhiều hơn, còn đối với pháp thuật đen á, thì cũng cần thiết cho cuộc sống này, nhưng mà nó nghiêng về sự tấn công. Nhưng mà Rachel sẽ không đụng tới black magic nếu cô ta không bị ép buộc, if not forced. Okay, but in certain circumstances or situation, you do need black magic, correct? Yes, you do. However, there's always a way around not using it. You just have to be a little more creative when you're working with white or light magic instead of black magic. Black magic is all about power. It's very selfish, and a lot of times it does a lot of harm. And the whole thing with Wicca is that do no harm is the biggest rule we have. The model, yeah. Philosophy. The biggest part of it is do no harm to yourself or others or any other living creature. Rachel nói là black magic á, thì có thể nó cũng cần thiết trong cuộc sống này, nhưng mà tốt nhất là mình phải kiếm mình linh hoạt về khi mình sử dụng white magic để mà phòng thủ nhiều hơn, tại vì trong cái core, cái cốt lõi của pagan culture, nhất là Wiccan á, là họ tin rằng mình không nên làm tổn thương bản thân hoặc người khác, right? You don't harm yourself or others. Vì nếu mà mình tổn thương người khác thì cái karma nó sẽ trở lại 3 times full, right? Come back at you, right? Yeah, so about 3 times full. But I remember you told me that sometimes it's necessary to use black magic to break curses. Yep.
Nhưng nếu mà ví dụ như in a way we can be offensive on a defense, right? So tại vì đôi khi mình bị bỏ bùa bỏ ngải, nếu nói về Việt Nam thôi, còn ở đây cũng có, nhưng mà mình bị curse là mình bị nguyền rủa đó, thì mình có thể dùng black magic của riêng mình để mà chống lại thôi. Nhưng mà đa số thì có người sinh ra, I think có người sinh ra là họ có một cái affinity để mà hướng tới một cái loại nào đó. I think people are born with a certain affinity. Some are naturally inclined or gifted in certain magic. It can be black, white, or gray, or green. Who knows what it is, right? But at the end of the day, it's still don't harm other, if and don't harm yourself. Try not to, but you can be, for me, you can be on an offensive if you did not start it. Yeah, if you're trying to fix something like so that it's benefiting and fixing something someone else did against a completely innocent person, then yeah, of course you're gonna want to like help those people. But I'm always mindful of the threefold rule, because anytime you do any work, and if it's not pure, it's gonna come back on you 3 times 3. Quan trọng nhất là, và cũng nói rằng với Rachel cũng đồng ý là có nhiều người họ sinh ra họ đã có một cái gì, cái sở trường á. Sở trường là có thể là white magic, pháp thuật trắng, pháp thuật đen, pháp thuật xanh, pháp thuật xám, whatever it is. Nhưng mà Rachel nói là nếu mà cái intention là cái sự nguyện cầu của mình, cái hướng đi của mình, nó cái lòng của mình á, cái nơi mình xuất nơi mình xuất phát á, cái điểm xuất phát của mình á, nó tốt á, và nó pure, nó tinh khiết á, nó sạch sẽ đó, thì nó sẽ ok hơn. Tại vì nếu mà bạn tầm tổn thương người này người kia, thì những cái điều tổn thương nó sẽ trở lại với bạn gấp 3 lần. Okay. All right. Thank you, Rachel, for the first episode. It was very interesting. So hopefully that the audience will understand a little bit more about the Western roots of pagan culture, Wiccan, witchcraft, and so on. And we'll see you in the next episode. Cảm ơn Rachel đã đến với chúng ta để mà giải thích một cái đỉnh băng thôi, một cái góc băng nhỏ thôi về cái văn hóa pagan ở nước ngoài. Và hẹn Rachel ở tập sau khi chúng ta tiếp tục cái cuộc trò chuyện này. Say bye, Rachel. Bye, guys.